Trong thời gian này, mặc dù có những điều tốt đẹp xảy ra nhưng không thể nói rằng mọi thứ đều tốt đẹp hoàn toàn. Thực ra, câu chuyện giữa Phinia và cô, Bua cũng coi đó là một trong những điều tốt đẹp hiếm hoi trong cuộc đời. Dù biết rằng nó sẽ phải kết thúc vào một ngày nào đó, nhưng phải đợi đến khi thời điểm đó đến rồi mới tính tiếp. Tuy nhiên, hôm nay không phải là một ngày tốt đẹp của Bua. Kết quả kiểm tra tuổi của hộp sọ xác ướp bí ẩn được tìm thấy trong vụ tai nạn máy bay vừa được gửi đến 2 giờ trước sau một thời gian chờ đợi khá lâu qua email. Tiến sĩ Bushea vừa có thời gian mở và in ra để đọc kết quả kiểm tra trên tờ giấy A4 trong tay cô đang run rẩy. Cô quét mắt đọc đi đọc lại nhiều lần, thậm chí gọi điện kiểm tra với phòng thí nghiệm đã kiểm tra. Họ xác nhận kết quả vì đã kiểm tra lại 3 lần theo quy trình thông thường với độ chính xác được xác nhận là 95%. Nó không cũ, như Phinia đã suy đoán từ việc xem hình ảnh X-quang. Kết quả kiểm tra tuổi này là bằng chứng xác nhận. Đó không phải là xác ướp, thực ra nó là xác ướp, nhưng không có tuổi thọ lâu đời như những xác ướp mà chúng ta biết, với việc kiểm tra tuổi bằng công cụ và quy trình chính xác. Bushea quét mắt đọc kết quả lần thứ N không đếm được. Trong giờ này, cô vội vàng bước ra khỏi phòng thí nghiệm với tờ giấy kết quả kiểm tra, vội vàng bước đi. Đến mức trở thành chạy lên tầng 5, nơi có phòng của trợ lý giám đốc. Trong lòng cô hy vọng người bạn thân đã đến, cô vội vàng đến mức không gõ cửa trước khi mở vào. Phinia đang ngồi quay ghế ra cửa sổ, mắt nhìn ra ngoài và suy nghĩ về tất cả những gì đã xảy ra. Tất nhiên, cô ấy cũng đang nghĩ về câu chuyện giữa cô ấy và người đang vội vàng chạy đến dừng lại trước bàn làm việc của Finn. Tiếng ồn ào của Bushea khiến chủ nhân căn phòng quay lại, trước khi đứng lên và bước tới. Sao vậy? Nhớ tôi rồi à, Bua? Đã bảo là ra cùng nhau mà. Phòng thí nghiệm gửi kết quả tuổi đến, xem giúp tôi xem tôi có nhìn nhầm không. Bua đưa tờ giấy đó ra cho người kia một cách vội vàng khiến người kia nhíu mày trước khi đưa tay nhận tờ giấy 2-3 trang đó lên đọc. Sau đó, Phinia im lặng như đang suy nghĩ, lông mày của trợ lý giám đốc nhíu lại, rối tung. Đã nghĩ vậy rồi. Phinia kêu lên. Cái này đã kiểm tra lại 3 lần rồi đúng không? 3 lần, kết quả kiểm tra đáng tin cậy 95%, không thể xác định tuổi. Tiến sĩ Bushea nói. Nói cho tôi biết chuyện gì đang xảy ra. Nó không đủ cũ để tính tuổi. Người kia trả lời. Năm nay là năm 2023, phải cũ hơn 73 năm tức là cũ hơn năm 1950, phương pháp C14 đa tin. Vậy có thể kiểm tra được tuổi thọ. Đó là xác ướp giả. Nhìn thấy nó, cô nghĩ nó là giả phải không? Phinia hỏi, nhưng mắt vẫn dán vào chữ trong bảng trên tờ giấy trắng vừa nhận được. Không, không phải. Đúng vậy. Vậy bây giờ phải làm gì? Đi lấy lại trước rồi tính tiếp. Bua đi vòng quanh giường nơi đặt hộp sọ xác ướp vấn đề, đã đi không biết bao nhiêu vòng trong giờ này. Việc tìm thấy nó trong vụ tai nạn máy bay tư nhân đã đủ kỳ lạ, đến đây lại phát hiện hộp sọ xác ướp này không có tuổi thọ hơn 70 năm và không thể coi là cổ vật. Câu hỏi tiếp theo là hộp sọ này có nguồn gốc từ đâu? Câu chuyện sẽ kinh dị hơn nếu nghĩ rằng có người chơi khăm bằng cách làm xác ướp theo phương pháp cổ xưa với người hiện đại. Và càng kinh dị hơn nếu hộp sọ này có cái chết không tự nhiên. Việc làm gì với thi thể người chết đều là phạm pháp, nhưng lần này không phải là cả thi thể mà chỉ có một phần là hộp sọ. Câu hỏi tiếp theo là phần còn lại ở đâu? Cô sẽ đi vòng quanh mãi hay sao, Bua? Phinia đứng nhìn một lúc rồi hỏi. Tôi chóng mặt. Vậy thì đừng nhìn. Bua đáp lại. Quay đi chỗ khác. Tôi cho phép cô nhìn xương chậu của tôi, còn tôi không được nhìn sao? Bua thấy ánh mắt người nói hạ xuống một chút như treo chọc. Xương chậu của tôi không đáng nhìn. Bua đang đi vội nói, đồng thời chậm bước và dùng chiều cao của giường khám nghiệm che mình khỏi Phinia. Bây giờ mới ngại, cảm giác không phải là quá muộn sao? Phinia, nói nhỏ thôi, kẻo ai nghe thấy lại hiểu lầm. Bua vội nói, nhìn trái nhìn phải cẩn thận. Tôi không sợ ai nghe thấy. Ai hiểu lầm hay không, tôi cũng không quan tâm. Im đi. Vậy thì dừng đi. Phinia dọa. Rồi nghĩ xem phải làm gì. Cô giỏi thì nghĩ đi. Đừng đổ lỗi cho tôi. Trợ lý giám đốc nói như biết trước.
Có việc gì chưa đổ lỗi cho tôi nữa, đồ lười. Cô biến mất 2 năm rồi bỏ lại công việc. Lần này đến lượt cô phải nhận. Nghiên cứu của cô nếu muốn mang đi xuất bản thì mang đi. Tôi chưa có thời gian viết gửi cho giáo sư xem và lấy tên đầu tiên. Phần tôi làm tiếp từ cô không tính tiền. Bua nói. Thấy quý lắm lúc đó. Cô tự xuất bản đi. Tôi không muốn nữa. Lúc đó cô như rắn hổ mang bảo vệ trứng, dọa tôi, còn đuổi cắn tôi nữa. Lúc đó tôi nên đổi từ cắn thành gì nhỉ, nghĩ giúp tôi đi. Còn bây giờ có thứ khác để quý hơn. Nụ cười của Phinia hiện lên khi thấy nét mặt người nghe làm như tránh ánh mắt nhìn vào giường khám nghiệm nơi đặt hộp sọ vấn đề. Cô không muốn biết tôi quý gì sao? Không. Giọng cộc cằn đáp lại. Tôi sẽ làm việc. Sau đó giả vờ tìm dụng cụ mà không dám ngẩng mặt nhìn người kia đang đứng khoanh tay cười đắc ý ở phía đối diện. Vậy làm việc đi. Xong rồi còn làm việc khác. Nụ cười của Phinia càng rộng hơn khi thấy mặt Bua đỏ lên ở hai bên má, lan đến cổ và tai. Làm việc khác là làm gì? Biết rồi còn hỏi. Dù sao tối nay tôi sẽ cho xem. Tối nào? Ai sẽ ngủ với cô? Bua nhỏ giọng hỏi, không dám nhìn. Vậy tôi sẽ ngủ với cô. Nhưng cô nói tối nay sẽ để tôi ngủ. Bua cãi. Cô cứ ngủ đi. Tôi không nói gì. Phinia cũng không chịu thua. Xin tiến sĩ Phinia giải thích lại cho tôi cách làm xác ướp. Tôi rối hết cả lên, không biết chuyện gì xảy ra. Buseya vội đổi chủ đề khi cảm thấy mình đang thua cuộc và không thể cãi lại người kia. Thời đại nào? Phinia hỏi, khoanh tay. Nếu là thời kỳ đầu, thì đem xác người chôn trong cát dưới nắng. Nếu là cát ở vùng đồng bằng sông hoặc trầm tích từ đáy hồ thì sẽ có muối trộn lẫn. Kết hợp với khí hậu nóng của khu vực đó, khoảng 40 ngày nước sẽ bị rút hết khỏi cơ thể. Thực ra, ban đầu không có phát minh gì cả, nhưng người thời đó nhận thấy khi chôn xác người chết trong cát rồi bị gió thổi cát đi, xác hiện lên khô và không phân hủy nên bắt đầu nghĩ cách bảo quản xác. Vậy yếu tố quan trọng là cát, muối, ánh nắng và không khí khô giúp rút nước khỏi cơ thể. Việc chôn trong cát làm vi khuẩn khó phát triển và không có côn trùng gây rối hay phân hủy nên không có sự phân hủy của lớp da, khô dính vào xương. Đúng vậy, tiến sĩ Bua. Finn đáp. Đó là thời kỳ đầu, sau đó bắt đầu là một cách nghiêm túc. Phinia bắt đầu giải thích tiếp. Có sử dụng natron. Đây là một khoáng chất bao gồm nhiều loại muối được tìm thấy ở đáy hồ và được sử dụng để bảo quản xác chết. Đầu tiên, người ta sẽ mổ xác chết để lấy nội tạng ra. Sau đó, cả xác và nội tạng sẽ được bôi natron rồi chôn trong các khoảng 40 ngày trở lên. Sau đó, xác sẽ được bôi nhựa cây và cuối cùng là quấn nhiều lớp vải lanh tẩm nhựa cây. Nhưng cô có biết điều gì đặc biệt không? Cái gì? Khi dùng que để làm cho não chảy ra từ khoang mũi, hãy tưởng tượng điều đó. Điều này khiến Buseya nhăn mặt và đẩy kính lên. Vậy cô nghĩ sao về trường hợp này? Bua hỏi khi thấy Phinia đang đeo găng tay và cầm hộp sọ lên xem xét kỹ lưỡng. Công việc khá tốt, Finn trả lời. Phải trải qua quá trình làm và bảo quản tốt mới có thể trông giống như được làm bằng phương pháp cổ xưa. Nhưng việc hàm dưới bị biến dạng cho thấy có thể đã bị tấn công trước khi chết. Buseya, người đang lắng nghe chăm chú, gật đầu và để người kia tiếp tục giải thích. Làm rất giống thật. Nhìn thoáng qua thì đúng, mặc dù trông mới. Người làm phải có kiến thức nhất định. Điều này khiến chúng ta không thể đánh giá chính xác thời gian chết. Trưởng phòng thí nghiệm gật đầu đồng ý với câu nói đó. Vì xác đã được làm thành xác ướp trước, Bua nói trước khi thấy người kia nhíu mày suy nghĩ. Dựa trên hình ảnh X-quang, xương này vẫn còn mới và không bị mục nát. Có lẽ chết chưa lâu, Phinia nhận xét. Vậy chúng ta nên làm gì tiếp theo? Lần này là Bua đặt câu hỏi. Chúng ta phải tiếp tục làm những gì có thể, người kia trả lời. Chúng ta có thể cần biết anh ta. Tôi nhìn từ trán và gò má, đoán rằng có thể là nam. Chúng ta cần biết anh ta là ai và chết như thế nào. Câu hỏi đầu tiên dễ hơn câu thứ hai, Bua nhận xét với vẻ mặt lo lắng. Cô đẩy kính lên mũi và suy nghĩ xem nên làm gì để giải quyết vấn đề mà vừa nêu ra. Thông thường,
Các phần còn lại chỉ có hộp sọ hoặc xương, có thể cho biết giới tính từ kích thước và hình dạng của hộp sọ bằng cách nhìn vào góc hàm dưới, gò má, góc hoặc hình dạng của trán. Tuổi có thể được xác định từ sự hợp nhất của các tấm xương ở đầu xương tay hoặc ngón tay, ngón chân. Chiều cao thường được tính toán từ chiều dài của các xương lớn như chân. Một số trường hợp có thể xác định được chấn thương xương hoặc bệnh xương. Nếu là tử vong, phải có chấn thương có thể quan sát được như vỡ hộp sọ, gãy xương hoặc chấn thương do vật sắc nhọn gây ra đủ mạnh để làm hỏng xương. Những điều này có thể giúp suy luận nguyên nhân tử vong mặc dù không chính xác. Phần lớn công việc của nhân chủng học pháp y thường là một phần nhỏ trong sự kiện hoặc vụ án xảy ra, cần phải kết hợp bằng chứng vật chất hoặc lời khai. Chỉ nhìn vào xương không thể kết luận được nhiều, nhưng ở đây, tất cả chỉ có một hộp sọ duy nhất. Chúng ta phải xem phần duy nhất có thể cho chúng ta biết điều gì. Cô muốn bắt đầu từ đâu? Bushaya hỏi tiếp. Biết rồi còn hỏi, Efin nói. Cô có biết không, Bua, rằng tôi tin tưởng cô hơn bất kỳ ai ở đây. Đừng gây áp lực, người nói nhăn mặt. Biết vậy tôi đã mua hologram, thiết bị mô phỏng hình ảnh 3 chiều bằng tia laser, hologram, rồi. Giọng nhỏ than thở tiếc nuối. Hologram thì có gì thách thức đâu, phải tự tay làm mới được, Efinia nói thêm với nụ cười nhếch mép. Tiến sĩ Bushaya, học trò của bậc thầy trong ngành. Áp lực thế này, nếu không tự làm, tôi chắc sẽ kêu la mất, Bua đồng ý với vẻ mặt bực bội. Cần giúp gì cứ nói. Chỉ cần máy ảnh và ghim để đánh dấu trên xương là đủ rồi. Để tôi thử mô phỏng 2 chiều trên máy tính trước. Để chương trình tính toán, sẽ nhanh và chính xác hơn. Tưởng cô sẽ nặng tay 3 chiều, muốn thấy tận mắt. Nặng tay tôi chỉ làm vài lần, hơn nữa sẽ chậm và tôi cũng quên hết các cơ mặt rồi, Bushaya giải thích. Để dành nếu không còn cách nào khác, trong khi đó để tôi xem lại các cơ mặt trước. Cả hai đang nói về phương pháp gọi là Forensic Facial Reconstruction hay tái tạo khuôn mặt từ hộp sọ hoặc mảnh hộp sọ, một kỹ thuật trong nhân chủng học pháp y. Đây là việc tái tạo khuôn mặt từ hộp sọ vô danh cả 2 và 3 chiều để thấy được khuôn mặt khi còn sống trông như thế nào, hay nói cách khác là chủ nhân của hộp sọ này trông ra sao. Nhưng phương pháp trước đây khi chưa có thiết bị mô phỏng 3 chiều hay mô phỏng 2 chiều bằng máy tính là nặng bằng đất sét hoặc đất nặng bằng tay. Tuy nhiên, người có thể nặng khuôn mặt cần phải có kiến thức về giải phẫu học của các cơ mặt với hơn 50 bó cơ để xem các cơ bám vào xương mặt như thế nào và độ sâu của các mô quan trọng để làm cho việc nặng giống thật nhất. Hãy nhớ lại, lần sau còn nhìn mặt, không phải chỉ nhìn xương chậu. Nếu cô không cho nhìn, tôi sẽ đi tìm người khác để nhìn. Bua, đừng có mà. Phinia hét lên. Tìm được người cân đối như tôi không dễ đâu. Ôi, đẹp lắm chắc. Bua cãi lại. Đừng để tôi phải kể lể về chuyện đó, Phinia cười nhếch mép. Hỏi người ngủ với tôi mỗi ngày là biết. Vậy hôm nay ngủ một mình nhé. Bua kìa, nụ cười nhếch mép biến mất ngay lập tức, và Phinia kéo dài giọng để năn nỉ. Đừng mà. Chuyện tái tạo khuôn mặt, nếu gặp giáo sư thì nói giúp tôi nhé, Bua nói với Finn. Tôi nghĩ giáo sư có thể có ý tưởng hay. Để tôi nói chuyện với giáo sư.